Trước tiên hãy xem video. Thật là một tai nạn khó lường trước được. Thủ phạm chính là chiếc Tesla đang lùi xe ở đây, làm cản trở xe tải lớn lưu thông. Thứ hai là chiếc xe tải này, tự thân nó cũng chạy quá nhanh. Trong quá trình tránh né, lại đúng vào khúc cua. Khu vực này lại là một đoạn dốc nhỏ. Đường dốc, chiếc máy xúc trên xe đã bị trượt xuống ngay lập tức dưới tác động của quán tính. Đây chính là sự nguy hiểm của xe tải lớn. Một khi gặp tình huống khẩn cấp trên đường, như trong những trường hợp này, xe tải lớn quay đầu cản trở giao thông, khiến xe đầu kéo chở đầy hàng phía sau không phanh kịp. Trong quá trình tránh né, hàng hóa bên sườn bị đổ ập xuống. Chúng ta có thể nhận thấy cả hai vụ tai nạn này đều có một điểm chung. Đặt mình vào góc nhìn của chiếc xe máy điện vô tội này, sẽ thấy rằng trước khi tai nạn xảy ra, anh ta đã cảm nhận được nguy hiểm và vội vã rẽ vào khoảng đất trống bên cạnh. Sau khi tai nạn xảy ra, mặc dù bị xe đen húc ngã xuống đất, nhưng chưa gặp nguy hiểm đến tính mạng. Cho đến khi hàng hóa nặng hàng tấn trên xe tải đổ ập xuống, anh ta mới nhận ra mức độ nghiêm trọng của vụ tai nạn. Người đi đường trong tình huống đầu tiên cũng vậy. Xe tải đã đánh lái để tránh, nhưng ai mà ngờ được lại rơi xuống một chiếc máy xúc nặng hàng tấn. Có bạn hỏi, chẳng lẽ xe tải không phanh được à? Không phải không phanh. Thứ nhất là vì khối lượng lớn, quán tính lớn nên không phanh kịp. Thứ hai là khi phanh gấp, hàng hóa phía sau cũng là một mối nguy hiểm cực kỳ lớn. Hãy xem tình huống. Khi xe tải phanh gấp, xe giảm tốc nhanh chóng, nhưng hàng hóa phía sau nặng vài chục tấn cũng sẽ tạo ra quán tính khổng lồ trong tích tắc. Nếu tấm thép phía sau buồng lái không chịu nổi quán tính hàng chục tấn đó, hàng hóa sẽ xuyên thủng tấm thép và gây ra tai nạn. Khi đã hiểu được những mối nguy hiểm này của xe tải lớn, chúng ta cần đặc biệt chú ý trong quá trình lái xe hàng ngày, bởi vì xe tải lớn thường khó phanh kịp. Khi chúng ta dừng phía sau xe tải, cần đặc biệt chú ý đến xe tải phía sau đang lao tới. Xe tải nặng hàng chục tấn không phanh kịp, lao thẳng vào, mà phía trước lại là một xe tải nặng hàng chục tấn khác, tường đồng vách sắt, thì xe ở giữa sẽ bị kẹp như bánh tráng. Vì vậy, khi cần dừng xe chờ đợi, nếu điều kiện cho phép, tốt nhất đừng dừng phía sau xe tải. Lợi ích là dù có bị đâm từ phía sau, nếu phía trước không phải là xe tải, xe nhỏ sẽ bị đẩy về phía trước, không đến mức bị ép thành tấm sắt. Khung xe sẽ chịu toàn bộ lực tác động, đảm bảo an toàn tối đa cho người trong xe. Thứ hai, khi dừng chờ, hãy tập thói quen quan sát gương chiếu hậu. Nếu xe phía sau khoảng cách chúng ta 30 đến 50 mét, thì cần phải cảnh giác. Khoảng cách này đảm bảo xe phía sau có thể phanh kịp ở tốc độ tối đa 40 km/h. Một khi qua gương chiếu hậu phát hiện xe sau còn cách 30 mét, mà tốc độ vẫn trên 40 km/h thì phải nhận ra nguy hiểm. Đối phương có thể sẽ đâm vào đuôi xe mình. Hãy nhanh chóng tăng ga lao về phía trước, kéo giãn khoảng cách với xe sau, để đối phương có đủ khoảng cách phanh, đồng thời cũng tránh được nguy cơ bị đâm từ phía sau. Tiếp theo, đặc biệt lưu ý nguy hiểm từ điểm mù của xe tải. Hãy xem những tình huống này. Người đàn ông bị xe tải húc vào trong điểm mù. Áo của ông bị móc vào cản trước xe tải. Ông bị xe tải kéo lê ngay lập tức. May mắn là tài xế xe khác đã nhìn thấy, lập tức đuổi theo xe tải và báo cho tài xế biết. Có người ở đó không? Đợi một chút, có người ở dưới đó. Nhanh, đổi làn, đổi làn, đổi làn. Dừng xe. Dừng xe. Đừng đi. Dừng xe. Có người ở đây. Có người. Có người không? Có ai ở dưới đó không? Anh chèn người rồi, có người ở dưới xe anh kìa. Cuối cùng được tài xế tốt bụng kịp thời ngăn lại, gài cứu được người đàn ông bị mắc vào cản xe. May mắn là ông không bị thương nặng. Cũng là không may trong cái may. Xe tải chở đầy hàng nặng hàng chục tấn, trong điểm mù mà móc phải vật nặng vài trăm ký. Tài xế trong buồng lái gần như hoàn toàn không biết. Vì vậy, chúng ta cần học cách tránh điểm mù của xe tải. Hãy nhớ một nguyên tắc: lấy xe tải làm tâm điểm, vẽ một vòng tròn bán kính 20 m. Trong vòng tròn đó đều là điểm mù của xe tải. Khi gặp xe tải trên đường, dù xe đó đi thẳng hay rẽ, chúng ta cần nhớ giữ khoảng cách ít nhất 20 m. Một khi không đảm bảo được khoảng cách này, rất dễ xảy ra tai nạn vì nằm trong điểm mù của xe tải. Cuối cùng, đặc biệt lưu ý tránh khoảng chênh lệch bánh xe khi xe tải rẽ. Do thân xe quá dài, xe tải khi rẽ gấp buộc phải chuyển làn để tránh chênh lệch bánh xe. Nếu lao vào cản đường xe tải, khi bị xe tải hút vào bên hông, kết cục của chúng ta sẽ chẳng khá hơn.
Vì vậy, khi thấy xe tải rẽ gấp, hãy giữ khoảng cách an toàn 30 m với khúc cua, nhường không gian cua để xe tải có đủ không gian hoàn thành cua. Giữ khoảng cách an toàn 30 m là để sau khi qua cua, xe tải có đủ khoảng cách để quay về làn đường của mình. Như vậy, xe tải hoàn thành cua an toàn, còn chúng ta cũng tránh được mọi nguy cơ va chạm với xe tải. Đó chính là cốt lõi của kỹ năng lái xe phòng thủ của tài xế lão làng. Phòng ngừa rủi ro, đảm bảo an toàn cho bản thân. Thế nào là kỹ năng đỉnh cao của tài xế lão làng? Ôi trời ơi! Trước tiên hãy xem video. Thôi tôi lùi. Lùi nữa. Ôi trời ơi, sợ quá đi mất. Ôi trời ơi. Lưu ý, đây là đoạn đường đèo núi nguy hiểm. Chỉ có một làn đường chính. Xe quay video ở khúc cua do có điểm mù, không nhìn thấy xe đối diện, liền bấm còi ngay lập tức. Kỹ năng lái xe phòng thủ ngay khi nghe thấy tiếng còi của xe tải đối diện. Lập tức phản ứng, không chút do dự, chọn cách lùi xe để tránh. Lùi ra khu vực thoáng và hoàn thành việc tránh xe. Pha xử lý này thật quá đỉnh. Thao tác lùi xe nhanh, chuẩn, dứt khoát, không do dự, vượt trội hơn hầu hết tài xế. Hãy xem so sánh. Từ khi thấy xe tải mất kiểm soát, đến lúc va chạm xảy ra, ít nhất có 3 đến 5 giây để phản ứng. Có thể lập tức vào số lùi và lùi xe ra sau, nhưng tài xế trong video đã không nắm bắt cơ hội ngắn ngủi đó. Cuối cùng đã xảy ra va chạm, xe tải trăm tấn, khối lượng lớn, quán tính lớn, xe nhỏ đối đầu trực tiếp, hậu quả rất nặng nề. Vì vậy, nhất định phải học kỹ năng lái xe phòng thủ, giống như tình huống đầu video. Đường hẹp và tầm nhìn kém, chúng ta cần bấm còi để báo hiệu. Bằng cách bấm còi liên tục, cho xe đối diện cũng đang trong điểm mù biết được sự có mặt của chúng ta. Khi nghe thấy tiếng còi phản hồi từ xe đối diện và từ tiếng còi đặc trưng của xe tải, nhận ra xe đối diện là xe tải, chúng ta cần chuẩn bị tinh thần lái xe phòng thủ. Chỉ có một làn đường, không cần bàn cãi, chắc chắn phải lùi ra khu vực thoáng để tránh. Nhưng ngay cả khi có 2 làn, cũng phải lùi lại. Vì xe tải qua cua có chênh lệch bánh xe. Cần chuyển làn, hãy lùi ra cách khúc cua 20 m. Xe tải qua cua thành công, cũng có đủ khoảng cách để quay về làn đường của mình, đảm bảo an toàn tối đa cho chúng ta. Thứ hai, chúng ta đều biết bị xe tải đâm từ phía sau, hậu quả rất nặng nề. Khi không thể tránh khỏi bị đâm từ phía sau, làm thế nào để giảm thiểu thiệt hại, không bị kẹp như bánh tráng? Hãy xem tình huống. Khoảnh khắc va chạm từ phía sau xảy ra, xe quay video và chiếc xe trắng phía trước đều bị đẩy sang khu vực trống bên phải. Nếu lúc đó bị đẩy thẳng về phía trước, thì kết cục của xe video và xe trắng chắc chắn sẽ bị kẹp giữa hai xe tải, thành bánh tráng kẹp. Hậu quả khôn lường. Kết cục may mắn như vậy không phải do ăn may, mà nhờ một thao tác nhỏ. Hãy chú ý chiếc xe trắng này. Ngay trước khi tai nạn xảy ra, xe đã đánh lái rõ ràng sang bên phải, đến khi bị đâm từ phía sau. Vì đã đánh lái nên xe bị đẩy ra ngoài, thay vì bị đẩy thẳng vào xe phía trước và bị kẹp giữa. Vì vậy, trong quá trình lái xe hàng ngày, nếu phía trước là xe tải và bạn lo sợ bị xe tải phía sau đâm, biến mình thành bánh tráng kẹp, hãy áp dụng kỹ năng lái xe phòng thủ, đánh lái về phía khu vực trống một bên. Như vậy, dù có bị đâm từ phía sau, xe sẽ bị đẩy ra ngoài, bị kẹp giữa, tránh bị hỏng cả đầu lẫn đuôi, giảm thiểu đáng kể mức độ thiệt hại, tăng tỷ lệ sống sót. Thứ ba, gặp xe tải vượt quá vạch thì phải làm sao? Hãy xem tình huống. Có thể giúp cho tôi lần này không? Tôi sẽ gấp đôi. Điểm then chốt ở đây là cú đạp phanh của xe quay video. Nếu không thì chiếc xe tải đã đâm thẳng vào xe rồi. Với tốc độ của xe tải, nếu đâm vào xe quay video sẽ bị tan nát ngay lập tức. Có bạn sẽ nói, tại sao xe tải lại vi phạm ở khúc cua, vượt quá vạch? Đừng hỏi thì đơn giản là không dễ dàng. Chúng ta đều đang cố gắng sống sót. Chúng ta chỉ cần biết rằng xe nhỏ của chúng ta chắc chắn không chịu nổi cú đâm này. Hãy xem những tình huống này. Ôi, xe tải lớn tới. Để tránh xe tải vượt quá vạch sai luật, tài xế xe nhỏ hóa thân thành thạch sùng, chéo xe lên vách núi bên cạnh. Phải nhường mà, vì anh ấy biết không nhường là không được. Vì vậy, trong quá trình lái xe, nếu gặp xe tải lấn làn để vượt, nếu một bên không có chỗ trống để tránh, hãy đạp phanh, lập tức dừng xe và nhường ít nhất 10 mét khoảng trống, để xe tải sau khi vượt có thể quay về làn của mình. Nếu thấy khoảng cách không đủ,
Nếu cần thiết phải lùi xe lại. Với tình huống có khoảng trống một bên như thế này, đừng do dự, lập tức tấp vào chỗ trống để tránh. Lúc này đừng bận tâm đến luật lệ hay quyền ưu tiên. Bạn cần biết rằng bạn chắc chắn không chọn được với xe tải. Mọi thứ đều phải đặt an toàn của bản thân lên hàng đầu để thực hiện thao tác tránh né. Thực ra, không phải tài xế xe tải nào cũng hung hăng như vậy. Phần lớn tài xế xe tải vẫn rất tốt bụng. Tài xế, anh đang ở đâu? Anh biết tội không? Con biết lỗi rồi. Ở đây phải nhắc đến, dù không có quy định rõ ràng, nhưng lại nằm trong sự phối hợp ngầm của các tài xế xe tải. Tín hiệu đèn của xe tải khi chúng ta cố gắng vượt xe tải. Đu xe tải che khuất thân xe. Chúng ta không thấy được xe đối diện. Chúng ta không biết khi nào có thể vượt, nhưng tầm nhìn của tài xế xe tải phía trước có thể thấy rõ tình hình xe đối diện. Họ sẽ dùng tín hiệu đèn để nhắc nhở xe phía sau. Khi thấy đèn xi nhan cháy sáng, điều này cho thấy chưa đủ điều kiện vượt. Chắc chắn là có xe đối diện. Khi thấy đèn xi nhan phải sáng, cho thấy đã đủ điều kiện vượt. Lúc này đừng do dự, lập tức tăng tốc vượt. Cuối cùng, đừng quên bấm còi để cảm ơn nhé. Còn trong dịp lễ, chuộc, các phương tiện truyền thông khen ngợi tài xế xe tải trên cao tốc. Tài xế xe tải có tầm nhìn cao hơn, thấy xa hơn, sẽ phát hiện nguy hiểm sớm hơn xe nhỏ. Nếu trên cao tốc, gặp xe tải phía trước, bất ngờ bật đèn xi nhan trái và lấn làn như muốn ép xe bạn. Trời ơi, phải làm thế nào? Anh ấy đang cảnh báo tôi. Lưu ý, đây không phải đang chuyển làn, mà đang nhắc bạn phía trước có nguy hiểm. Vì vậy, lúc này chúng ta cần lập tức đạp phanh, giảm tốc và quan sát tình hình phía trước trong vòng 100m và chuyển làn kịp thời để tránh. Chúng ta học các kỹ năng lái xe chính là để di chuyển an toàn hơn. Ôi trời ơi!